Và ngay bây giờ cũng là những sắc màu của âm nhạc để cảm ơn những tình cảm mà các thầy giáo, cô giáo với những lời phát biểu trong diễn văn của chương trình. Xin toàn thể quý vị sẽ gặp lại ca sĩ Bích Phượng với ca khúc Tình Thơ. Xin quý vị cùng thưởng thức.